취업을 준비하고 있는 대학생 쩐티 김지 씨. 최근 부쩍 심해진 우울감에 결국 심리 상담소를 찾았습니다. Hiện nay là vấn đề khiến mình cảm thấy căng thẳng nhiều nhất, chắc là về vấn đề công việc và về vấn đề môi trường, tức là những cái áp lực sau này khi mà mình ra trường mình tốt nghiệp thì mình sẽ phải làm công việc gì cho phù hợp và mình sẽ phải tự lập sống của mình như thế nào. 최근 베트남에서는 이처럼 정신건강 문제를 호소하는 청년들이 급격히 늘고 있습니다. 설문조사 결과를 보면 베트남 전체 인구의 약 15%인 1,500만 명이 정신질환을 경험한 것으로 나타났습니다. 청소년의 상황은 더욱 심각해 5명 중 1명이 불안과 우울 등 정신건강 문제를 경험한 것으로 집계됐습니다. 전문가들은 고속 경제 성장의 부작용과 급격한 도시화, 가족 간 유대 약화는 물론 코로나19 이후 심리적 불안 증가 등 복합적 요인이 작용한 결과로 보고 있습니다. Theo quan điểm của tôi thì thanh thiếu niên Việt Nam rất cần có một cái sự đồng hành của đặc biệt là của phụ huynh, của nhà trường và của xã hội. 베트남 정부도 대응에 나섰습니다. 지난해 제정한 질병예방법에는 비전염성 질환과 함께 정신건강을 다루는 내용을 포함했고 임상심리 분야의 표준화와 면허제도 역시 명문화됐습니다. 또 제도와 정책 변화에 맞춰 교육 현장에서도 전문 인력 양성에 속도를 내고 있습니다. Và hiện nay thì cái số cơ sở mà triển khai cái đào tạo về tư vấn tâm lý và đặc biệt tâm lý lâm sàng thì cũng bắt đầu được phát triển. Và ở chúng tôi, Trường Đại học Hà Nội là cái đơn vị đầu tiên trong ngành y tế của Việt Nam tổ chức cái chương trình đào tạo cử nhân về tâm lý và định hướng các em sẽ làm tư vấn tâm lý và tâm lý lâm sàng. 하지만 임상 현장을 지도할 전문가가 부족한 건 여전히 풀어야 할 과제입니다. 이런 가운데 고속 성장을 먼저 겪으며 상담과 임상 심리 제도를 체계화해온 한국의 노하우를 전수하는 프로그램이 처음으로 열렸습니다. 아이러니하게도 우리가 경제적으로 성장할수록 개인들이 경험하는 심리적인 고통이 굉장히 큰 것 같아요. 그래서 한국 경우에도 이전에 비해서 정신과 치료를 받거나 심리 상담을 받아야 되는 경우가 많아지고 있는데 아마도 베트남도 그런 상황이 되지 않을까. 발달장애 아동 부모를 위한 실전 상담법 등 한국의 임상 심리 시스템을 직접 체험한 현장의 반응은 뜨겁습니다. Các chuyên gia đã đưa ra một cái định hướng, đưa ra những cái tư vấn về phương pháp để có thể đồng hành cùng con trong cái chiến lược lâu dài, tức là có một cái chiến lược lâu dài để có thể đồng hành hỗ trợ con một cách phù hợp và hiệu quả nhất. 급격한 성장의 이면에서 자라나는 정신건강 문제는 이제 개인을 넘어 사회적 과제가 되고 있습니다. 한국의 선행 경험이 베트남 실정에 맞는 심리 방역 체계를 구축하는 데 마중물이 될 수 있을지 주목됩니다.